Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì chỉ cần một trái bắp mà mình có được cái món bánh rất là ngon nè. Thì trong video lần trước thì mình có chia sẻ cũng là bánh bắp và cũng có nhiều bạn yêu cầu không có men nè, có thể thay bằng bột nở hoặc là không dùng men được không. Hôm nay tiếp tục mình sẽ chia sẻ không cần đến men nở, bánh xốp mềm rất là ngon luôn, đặc biệt có cái hương bắp thơm, dễ làm lắm. Thì bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp thực hiện luôn nha. Ở đây thì mình chỉ dùng một trái bắp thôi. Bắp này là bắp Mỹ hay là bắp ngọt màu vàng nè. Các bạn mua mình lựa cái trái mà nó vừa thôi, đừng có già quá thì khi mà mình làm bánh nó bị sạm ăn không ngon đâu. Trái này còn tươi và non, không có già. Rửa cho sạch bắp, chẻ đôi ra để chút mình dễ sắc hơn thôi. Một trái bắp này thì mình gọt ra rồi chút nữa mình sẽ cân cái phần bắp hạt nha. Sẽ cắt ra, các bạn đừng có cắt sát cái cùi quá. Nếu mà mình cắt sát cái cùi quá mà mình xay không có được nhuyễn thì khi mà mình làm bánh lên, bánh nó bị sạm, cái miệng ăn nó không có được mịn. Mình chỉ cắt ở phía ngoài thôi, một lớp đúng hết cái hạt bắp là được Cắt xong phần bắp rồi, mình chuẩn bị tới 250g bột mì đa dụng hay là bột mì số 8. Còn nếu mà mua lẻ ở chợ thì các bạn mua cái loại bột mì ngang nha. Cái loại protein càng thấp thì mình làm bánh nó càng xốp và nó ngon hơn cái loại protein cao. 150g đường là khoảng nửa chén ăn cơm. Chút xíu muối. Bên đây thì mình có một muỗng canh bột nở baking powder. Bột nở sẽ giúp cho bánh nở đều và xốp mềm rất là ngon. 200ml nước cốt dừa, 3 muỗng canh dầu ăn nha. Phần bắp này mình chia ra hai loại, một phần thì mình chừa nguyên hạt để chút nữa mình cho vào sau, còn phần còn lại thì chút nữa mình đem xay. Sẽ cho vào trong cối, các bạn sẽ xay cho nó mịn ra. Xay mịn thì mình cho vào trong bột nó có màu đẹp nè, và mình ăn cái bánh nó xốp, nó mềm. Cho vào đây 200ml nước cốt dừa nãy mình chuẩn bị đó để xay phần bắp. Các bạn sẽ xay cho nó nhuyễn ra nha. Bắp đã xay xong rồi, các bạn sẽ cho hết vào trong cái thau hơi lớn để mình trộn bột luôn Sẽ cho đường vô ha. Đường này là bánh vừa ngọt, muối nè. Trộn sơ cái. Nếu như các bạn thích ăn nhạt hơn thì giảm đường lại. Mình sẽ trộn sơ xong rồi cái mình hãy lấy bột mình cho vào. Bắp này thì mình xay ra nó cũng nhuyễn và nó cũng còn hơi lợn cợn chút xíu chứ không có mịn hết. Cho bột vô luôn. Bột nở một muỗng canh là khoảng 7g thôi. Rồi bây giờ các bạn sẽ trộn đều lên nha. Cho bột và phần bắp nước cốt dừa này nó quyện đều với nhau. Cái lượng công thức này là cái phần bột của mình nó có cái dạng hơi sệt sệt chứ không có quá lỏng. Đây phần bột mình trộn xong rồi nè. Các bạn thấy nó sệt sệt vậy nè ha. Nó sẽ không có lỏng quá, nếu lỏng quá là cái bánh nó không ngon đâu. Mình lường vào đây 3 muỗng canh dầu ăn. Dầu ăn thì giúp cho khi mà hấp lên nó béo nữa. Phần bắp còn lại nãy mình cho vô luôn nha. Trộn đều lên nè. Rồi bây giờ các bạn sẽ trộn cho thật là kỹ nha. Cho dầu nó quyện hết vô trong bột cũng như là phần bắp hạt. Còn nếu mà các bạn không có thích ăn bắp còn nguyên hạt thì mình cho vào mình xay luôn cũng được, không sao. Trộn đều xong rồi thì mình sẽ để đây 15 phút cho bột nó nở ra. Tại vì cái phần bột đóng gói nó hơi khô nếu mà không có nở là mình làm bánh không ngon. Mình chuẩn bị những cái khuôn này là khuôn silicon chịu nhiệt. Các bạn không có khuôn này thì mình dùng những cái khuôn khác hoặc là dùng cái chén nhỏ nhỏ cũng được. Mà nếu dùng chén thì nhớ thoa lớp dầu ăn nha. Rồi mình hấp nóng mình hãy cho bột vô. Còn cái khuôn này nó mới dính cho nên là mình cho vô luôn khỏi cần hấp nóng trước. Mình cho hết rồi, đầy hết những cái khuôn này. Và mình có lót ở bên dưới là cái khuôn nhôm nè. Tại vì nó không có được ngay Nước đã sôi sẵn thì các bạn bắt cái bánh này lên. Thì mình hấp tính từ lúc nước sôi và hấp lửa lớn trong vòng 15 phút cho bánh nó nở đều. Đúng thời gian thì mình tắt bếp luôn.
Xong rồi cái mình chờ khoảng 1 cho đến 2 phút nha, cho nó bay hơi bớt, rồi cái mình hãy mở nắp ra. Làm vậy thì bánh của mình nó không có bị sốc nhiệt, nó không có bị sẹp trở lại á. Wow, nở bung cánh luôn các bạn, nhìn đẹp quá ha. 4 cánh đều nhau, có lẫn những cái hạt bắp á, nhìn nó cũng hấp dẫn nữa. Bánh này thì mình sẽ lấy ra rồi mình chờ cho nó nguội bớt một chút để mình lấy ra khỏi khuôn. Tại vì cái khuôn này nó không có dính á. Nếu mà các bạn làm những cái chén thì phải đợi thật là nguội luôn mình mới lấy ra được nha. Cái này thì mình để cho nó bay hơi bớt thôi. Ngon quá, màu vàng ươm tự nhiên từ bắp, hòa cùng với cái vị thơm nữa, béo ngậy từ nước cốt dừa. Bên ngoài thì láng bóng nè, nở bung 4 cánh, đều và đẹp. Xung quanh thì xốp mềm, không có bị chai và láng bóng luôn, nhìn rất là mịn các bạn. Mình sẽ tháo những cái khuôn này, mình sẽ tháo những cái khuôn bánh ra, rồi cái mình lấy ra khỏi cái khuôn cho qua cái dĩa luôn. Đợi cho nó nguội hẳn, các bạn ăn cũng ngon, hoặc là mình ăn ấm ấm vậy cũng ngon luôn, thơm lắm luôn á. Bánh bắp hấp với nước cốt dừa, chỉ cần một trái bắp thôi à mà mình ra được bao nhiêu cái bánh nè, vừa hấp dẫn mà bắt mắt nữa. Bánh này thì ăn đó các bạn, nó xốp và nó béo nước cốt dừa nữa. Còn nếu mà các bạn thích thay bằng sữa tươi thì mình dùng loại không đường. Cầm lên rất là mềm tay, xốp và nhẹ tên luôn. Bên trong xốp mềm nè và bông đều ha, không có bị chai. Từ trên xuống dưới bánh nở đều, không có chai cứng. Còn các bạn làm mà cầm lên nó bị nặng tay á, và nó không có nở đều là bánh bị chai. Ngon lắm nè. Bây giờ thì mình sẽ ăn thử nha. Rất là đậm đà, độ ngọt cũng vừa nữa. Nếu mà ăn nhạt thì mình giảm, còn thích ngọt đậm đà hơn thì có thể tăng thêm. Cái màu bắp nhìn tươi rói luôn các bạn ha. Cái bánh làm xong rất là ưng ý luôn, nở đều, xung quanh thì nó nhẹ tên nè, và bên trên thì nó láng bóng, không hề bị nặng tay. Cho thêm nước cốt dừa thì cái phần bột rất là béo. Bánh thì béo ngọt, mình ăn nó ngon hơn. Ăn phần bột cũng giống như là các bạn ăn bánh bông lan vậy đó, nhưng mà nó thơm cái mùi bắp, hấp dẫn hơn bánh bông lan. Và đến đây thì mình chúc các bạn ngon miệng với món bánh bắp này nha. Đừng quên đăng ký kênh ủng hộ mình, chia sẻ các video trong kênh giúp mình nha. Xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.